Đã bao giờ bạn tỉnh giấc vào giữa đêm trong một khoảng lặng sâu hun hút mà không rõ nguyên do? Không tiếng động, không ác mộng, cũng không có gì khiến bạn phải choàng dậy, chỉ là một sự thức tỉnh rất khẽ, như thể có ai đó nhẹ nhàng gọi tên bạn từ nơi rất sâu trong tâm thức. Nếu từng trải qua khoảnh khắc ấy, xin đừng vội lo lắng, cũng đừng cuống cuồng mở điện thoại tìm kiếm điều gì đó để bám víu. Vì biết đâu đó không phải là một sự ngẫu nhiên. Biết đâu chính giây phút ấy là thời điểm thiêng liêng mà tâm bạn được đánh thức, được mời gọi quay về, không phải với thế giới ngoài kia, mà với chính bản thể tinh khôi bên trong mình. Trong cõi tịch mịch của đêm khuya, khi tất cả dường như lặng câm, tâm thức con người thường trở nên nhạy cảm nhất. Và đó cũng là lúc mà nhiều người cảm nhận được một nỗi lay động kỳ lạ, một hồi chuông thầm lặng đang gõ vào cánh cửa vô hình của đời sống nội tâm. Khoảnh khắc ấy, giữa 2 đến 3 giờ sáng, tưởng chừng là thời gian buồn bã, bất an, nhưng thực chất lại là cánh cửa vàng của sự thức tỉnh. Đó là cuộc hẹn hò giữa ta và chính mình, giữa những khối nghiệp lực đang trồi lên và cơ hội được chuyển hóa. Là lúc mà nếu bạn biết lắng lòng lại, bạn có thể thấy được một con đường hoàn toàn khác, con đường dẫn về nơi bình yên sâu thẳm mà bạn bấy lâu tưởng rằng đã mất. Có một điều mà khoa học hiện đại cũng dần thừa nhận: vào khoảng thời gian nửa đêm đến gần rạng sáng, não bộ con người bước vào trạng thái giữa vô thức và tỉnh thức. Đây là thời điểm mà sóng não trở nên ổn định nhất, thích hợp cho sự thiền định sâu sắc, cho sự quán chiếu và chuyển hóa. Đức Phật đã từng dạy, khi tâm an trú trong sự tĩnh lặng, thì dù chỉ một niệm hơi thở cũng có thể làm tan biến vô lượng vọng tưởng. Và trong chính thời khắc đó, bạn không cần gì hơn, không cần lý thuyết cao siêu, không cần pháp môn bí truyền, chỉ cần trở về với hơi thở của mình. Hãy thử một lần, chỉ một lần thôi. Khi tỉnh dậy vào lúc canh 2, đừng chối bỏ nó. Hãy nhắm mắt lại, đặt một tay lên ngực hoặc bụng dưới, không cần điều chỉnh gì cả. Chỉ đơn giản hít vào và biết mình đang hít vào, thở ra và biết mình đang thở ra. Nếu bạn đã quen với niệm Phật, hãy để từng hơi thở trở thành nhịp cầu cho câu Phật hiệu Nam Mô khi hít vào, A Di Đà Phật khi thở ra. Đừng ép mình phải thấy gì, nghe gì. Chỉ cần có mặt đủ để lòng dịu xuống, để từng hơi thở trở thành giọt cam lộ thấm vào những tầng sâu thẳm của thân tâm. Trong những khoảnh khắc ấy, hơi thở không còn là một phản xạ sinh học vô tri nữa. Nó trở thành người bạn đồng hành, người thầy âm thầm nhưng đầy quyền năng. Bởi hơi thở là cây cầu nối liền giữa thân xác và bản thể tỉnh thức, là ngôn ngữ đầu tiên mà tâm có thể hiểu, là cửa ngõ để bước vào vùng sáng của thiền định. Bạn không cần phải là người tu hành, không cần hiểu rõ giáo lý, cũng không cần một nơi chốn trang nghiêm. Ngay tại căn phòng bạn đang nằm, giữa bóng tối yên tĩnh ấy, một niệm thở đúng có thể trở thành chiếc chìa khóa mở toang cánh cửa nghiệp lực lâu năm đang trói buộc bạn. Nhiều người vẫn hỏi vì sao hơi thở lại quan trọng đến vậy. Câu trả lời không nằm trong sách vở, mà nằm trong chính trải nghiệm của mỗi người. Khi bạn thở mà biết mình đang thở, bạn không còn bị lôi cuốn bởi ký ức quá khứ hay lo âu tương lai. Bạn ở lại với hiện tại, nơi duy nhất mà cuộc sống thật sự diễn ra. Bạn trở thành người tỉnh giữa mộng dài của kiếp sống. Hít vào, bạn biết mình còn sống. Thở ra, bạn biết mình đang trở về. Không phải trở về một nơi chốn vật lý, mà là trở về với sự hiện diện thuần khiết, nơi tâm bạn được làm mới, được yên, được sống lại. Khi hơi thở an trú, tâm sẽ dần mềm lại. Và từ trong sự mềm ấy, những vết thương tưởng chừng sâu không đáy bắt đầu được làm dịu. Những lo lắng từng bóp nghẹt lòng ngực sẽ dần tan ra như sương mờ trong buổi sớm. Không cần bạn phải cố gắng thay đổi gì cả. Chỉ cần bạn thở một cách ý thức, chánh niệm, thì nghiệp lực cũng sẽ tự động lắng xuống, như lớp bùn dưới đáy hồ khi không còn bị khuấy động nữa. Hãy nhớ, bạn có thể sống cả đời mà không thật sự thở một hơi nào trọn vẹn. Bạn có thể hít vào, thở ra hàng triệu lần mà chưa từng có mặt trong từng khoảnh khắc ấy. Nhưng ngay khi bạn tỉnh giấc vào một đêm không tên, trong một giờ khắc không ai hay biết, và bạn chọn quay về hơi thở, thì chính bạn đã bước chân lên con đường tỉnh thức. Một con đường không có bản đồ, không có điểm đến cụ thể,
nhưng luôn dẫn về nơi an lạc nhất, nơi mà Phật tính trong bạn bắt đầu lên tiếng. Khi hơi thở đã trở nên mềm mại, khi từng nhịp vào ra đã lắng dịu lòng, đó cũng là lúc ruộng tâm bắt đầu mở ra như mảnh đất sau cơn mưa, đủ mềm để gieo hạt. Và nếu như hơi thở là chiếc cổng đầu tiên, thì câu niệm Phật chính là tia sáng đầu tiên, chiếu rọi hành lang sâu thẳm của nội tâm. Một tia sáng không cần soi chiếu bên ngoài, mà chiếu thẳng vào trong, nơi mà muôn kiếp vọng tưởng từng lấp kín lối về. Người đời thường nghĩ niệm Phật là việc của những người già yếu hay những người đã hết duyên trần tục. Nhưng sự thật lại ngược hẳn. Câu niệm Phật không phải là một hình thức tôn giáo, cũng không phải là chiếc vé cầu an mê tín. Nó là ánh sáng từ vô lượng kiếp vọng về, là sự kết nối mầu nhiệm giữa một tấm lòng còn lay lắc giữa trần gian và đại nguyện của một Đức Phật luôn lặng thầm đợi chờ nơi cõi tịnh. Bạn có thể bắt đầu bằng một câu niệm đơn sơ: Nam Mô A Di Đà Phật. Không cần phải hiểu hết ý nghĩa sâu xa, không cần nghi thức cầu kỳ, chỉ cần một tấm lòng đang cần được sưởi ấm và một tiếng gọi muốn được lắng nghe. Câu niệm đó nếu thốt ra từ tâm chân thành thì dù thầm lặng đến đâu cũng trở thành hồi chuông vọng giữa hư không. Dù là thì thầm hay niệm thầm trong tâm, vẫn có thể vang đến mười phương chư Phật, không phải vì âm thanh mà vì tâm thành. Có người từng hỏi tôi vì sao lại là A Di Đà Phật mà không phải danh hiệu của một vị Phật khác. Câu trả lời không nằm ở tên gọi mà nằm ở ý nguyện. A Di Đà nghĩa là ánh sáng vô lượng, thọ mạng vô lượng. Đó là biểu trưng cho tình thương không giới hạn, cho lòng nguyện độ sinh không biết mỏi mệt. Ngài không hỏi bạn là ai, đến từ đâu, mang bao nhiêu tội hay từng vấp ngã thế nào. Chỉ cần bạn quay về gọi tên Ngài một cách chân thành là đã có thể kết nối với nguồn sáng từ vô lượng kiếp. Nguồn sáng ấy không phán xét, không đòi hỏi, không điều kiện, chỉ có tình thương bao trùm tất cả. Bạn có thể ngồi nơi phòng ngủ giữa màn đêm tĩnh lặng, hoặc nằm nghiêng về bên phải, đặt tay lên tim rồi hít vào Nam Mô, thở ra A Di Đà Phật. Cứ như thế, không cầu điều gì, không ép buộc điều gì, chỉ để câu Phật hiệu trôi trên dòng hơi thở. Ban đầu có thể bạn chưa cảm thấy gì, nhưng rồi từng chút một bạn sẽ nhận ra có một dòng ấm từ sâu trong lòng đang len lỏi lan tỏa. Không rõ bắt đầu từ đâu, cũng không rõ khi nào nó đến, nhưng cảm giác đó nhẹ như sương, lại thấm sâu như mạch nước ngầm. Có người đã từng thử niệm Phật giữa đêm trong lúc bất an nhất. Họ bảo rằng ban đầu là nỗi lo, rồi là nước mắt, rồi đột nhiên có một cảm giác rất lạ, như có ai đó đang lặng lẽ ngồi cạnh, không nói gì, chỉ hiện diện đủ để thấy lòng bớt đơn côi. Và họ tiếp tục niệm mỗi đêm một ít, đến một ngày không còn nhớ rõ mình đã bắt đầu từ khi nào. Chỉ biết rằng từ lúc nào đó, những giấc ngủ sâu hơn, tâm bớt xáo động, và những chuyện từng khiến họ khổ tâm giờ đây chỉ còn là làn khói nhẹ bay qua. Đó không phải phép màu, đó là kết quả tự nhiên của một sự kết nối đúng lúc. Vì bạn biết không, khi thế gian ngủ say, khi những âm thanh ồn ào của đời sống tạm ngưng, đó là thời điểm tâm bạn trở nên trong trẻo nhất. Và nếu lúc ấy bạn cất lên một tiếng niệm Phật, thì tiếng ấy không vướng mắc, không lệch lạc, mà vang lên rất thẳng thớm, như tiếng chuông chạm đến tận đáy lòng. Lúc ấy, bạn không chỉ đang niệm một cái tên, mà đang mở ra cánh cửa, kết nối giữa một trái tim con người và một bầu trời từ bi vô tận. Có người nghĩ rằng niệm Phật là để cầu điều gì đó, nhưng kỳ thực câu Phật hiệu không phải để xin, mà để trở về với chính mình, nơi không còn tranh đấu, không còn hối tiếc, không còn vội vàng. Mỗi câu Nam Mô A Di Đà Phật là một nhịp quay đầu, là một bước lui về phía bình yên. Mỗi lần bạn niệm là một lần tâm bạn thôi, không chạy đi nữa. Nó ngồi lại, thở cùng bạn, lắng nghe cùng bạn. Đừng đợi đến khi mọi chuyện ổn thỏa rồi mới niệm Phật. Hãy niệm ngay khi lòng còn rối, ngay khi lệ còn chưa kịp khô, ngay khi giữa đêm bạn bật dậy không rõ lý do. Bởi chính những lúc ấy, sự trở về là mạnh mẽ nhất. Bạn không cần chờ một nơi chốn an toàn, bạn chỉ cần chờ chính mình sẵn sàng mở lòng. Và nếu đêm nay bạn tỉnh dậy một cách lặng lẽ giữa canh hai, hãy coi đó là một lời mời. Một lời mời không đến từ bên ngoài,
mà từ sâu thẳm nơi tâm bạn, nơi mà Phật tính vẫn âm thầm chờ bạn quay về. Hãy bắt đầu bằng hơi thở, rồi nối tiếp bằng một câu niệm nhẹ nhàng, âm thầm nhưng đầy ánh sáng. Nếu bạn đã trở về với hơi thở, đã khẽ gọi một danh hiệu Phật trong đêm yên, nhưng trong lòng vẫn có một điều gì đó chưa yên, một cảm giác lưng chừng, không rõ hình hài, thì xin bạn đừng vội nản. Cảm giác ấy thực ra không phải là dấu hiệu của thất bại, mà là cánh cửa kế tiếp đang chờ bạn đi qua. Đó chính là lúc tâm bạn bắt đầu lên tiếng, không còn bị vùi lấp trong ồn ào, không còn bị cuốn trôi bởi công việc hay lo toan, mà bắt đầu hiện ra những điều bạn thường né tránh. Trong sự tĩnh lặng của đêm khuya, nếu bạn thấy lòng mình bỗng chênh vênh, nếu một nỗi buồn không tên khẽ trỗi dậy, nếu những ký ức cũ, những vết thương tưởng đã lành nay bỗng trở lại, thì xin đừng đuổi đi, cũng đừng cố gắng hiểu ngay nó là gì. Chỉ cần nhìn như một người đang ngồi giữa cánh đồng mênh mông, nhìn những đám mây lặng lẽ trôi, không nắm lấy, cũng không xua đuổi, chỉ là có mặt. Phật dạy không cần đợi đến khi tâm yên mới quán chiếu, hãy quán chiếu để tâm được yên. Người thường hay nghĩ rằng phải đạt đến sự bình an thì mới có thể hành thiền, mới có thể nhìn vào nội tâm. Nhưng trên con đường giác ngộ, chính những lúc tâm dao động lại là lúc tốt nhất để trở về với chính mình. Vì những gợn sóng đó chính là dấu hiệu cho thấy tầng sâu của tâm thức đang trồi lên để được thấy, để được chữa lành. Bạn không cần vội vàng gọi tên nỗi buồn, cũng không cần phân tích nó đến tận gốc rễ. Hãy chỉ thở nhẹ và tự hỏi, lúc này tôi đang cảm thấy điều gì? Có phải là một nỗi lo âm ỉ về ngày mai, một sự ray rứt chưa nguôi về ngày hôm qua, hay chỉ là một khoảng trống đang len vào giữa những hơi thở? Dù là gì cũng không quan trọng, quan trọng là bạn đang có mặt với nó, không trốn, không né. Có những người cả đời không dám nhìn vào nội tâm. Họ sợ, vì sợ nhìn thấy những phần tối trong chính mình. Nhưng càng né tránh, những phần đó càng lớn lên. Như một đứa trẻ bị bỏ rơi, càng bị phớt lờ càng gào khóc. Ngược lại, khi bạn đủ can đảm để ngồi xuống với chính mình như một người bạn, không phán xét, không yêu cầu, thì chính ánh sáng của sự hiện diện đó sẽ làm dịu đi mọi hỗn loạn. Có thể bạn sẽ khóc, có thể lòng sẽ nhói lên, có thể một ký ức rất cũ sẽ ùa về. Nhưng đừng sợ, vì đó không phải là khổ đau mới, mà là khổ đau cũ đang được đánh thức để có cơ hội rời đi. Nó đã ở đó từ lâu, âm thầm, ẩn sâu, ngắm vào từng quyết định, từng lời nói, từng cơn giận. Nhưng giờ đây, khi bạn dám nhìn thẳng, nó không còn quyền lực như xưa nữa. Nó chỉ là một làn mây, và bạn là bầu trời. Hãy thử nghĩ về một căn phòng đã đóng kín bao năm, mùi ẩm mốc, bụi bặm, thiếu ánh sáng. Giờ đây, bạn không cần phải lau chùi ngay, chỉ cần mở cửa sổ, để nắng vào, để gió thổi qua. Quá trình chuyển hóa bắt đầu bằng việc bạn dám mở cửa, dám ngồi đó, không để làm gì cả, chỉ để hiện diện. Đó chính là hành trì quán chiếu, không sửa chữa vội, không dồn nén, không đánh giá, chỉ lắng nghe, chỉ thở cùng nỗi đau ấy, như người mẹ ngồi cạnh đứa con vừa khóc, không cần nói gì, chỉ ôm vào lòng. Khi bạn làm được điều đó, dù chỉ 5 phút mỗi đêm, bạn sẽ thấy những bất an vốn tưởng như không thể rời đi, nay dần tan. Không vì bạn diệt trừ chúng, mà vì bạn không còn chống lại chúng nữa. Bạn nhìn thấy chúng như những đám mây, như những vệt khói, và rồi chúng tự động tan vào hư không. Bởi vì điều khiến bạn đau không phải là cảm xúc, mà là sự dính mắc vào cảm xúc. Không phải vì mây, mà vì bạn muốn trời luôn xanh. Từng câu niệm Phật lúc này trở thành sợi dây giữ bạn không trôi theo cảm xúc. Mỗi hơi thở là một cái neo giúp bạn không bị cuốn đi. Bạn không cần phải hiểu tất cả, chỉ cần ở lại với chính mình, trong bóng tối, trong tĩnh lặng, với lòng can đảm và một niềm tin dịu dàng rằng chỉ cần tôi có mặt ở đây, mọi thứ rồi sẽ ổn. Và một khi bạn đã thấy rõ được những gì đang diễn ra bên trong, bạn sẽ biết rằng mình đã bước rất gần đến sự chuyển hóa thật sự. Vì thấy rõ là bước đầu để buông. Nhưng buông thế nào? Chuyển ra sao? Có phải chỉ cần nhìn là đủ? Câu trả lời là không. Sau khi nhìn, sau khi lắng nghe, sau khi thở cùng nỗi đau ấy,
bạn cần gieo xuống một hạt giống mới, nhẹ thôi, như một lời thì thầm từ trái tim, không phải để cầu xin mà để đánh dấu một khởi đầu của sự trở về. Khi bạn đã đủ can đảm để nhìn vào nội tâm, không né tránh, cũng không dằn vặt, đó chính là lúc cánh cửa tâm bắt đầu mở. Không còn cứng cỏi như trước, không còn khép kín vì tổn thương, mà trở nên mềm lại như mảnh đất vừa thấm cơn mưa nhẹ. Và trong khoảnh khắc ấy, khi tâm vừa mềm, chính là lúc thuận duyên nhất để gieo một hạt giống mới. Một hạt giống của tâm lành, một nguyện ước đầy chân thành. Khởi tâm không phải là ước nguyện mơ hồ hay lời cầu xin mong manh. Đó là một hành động cụ thể trong cõi vô hình, một sự đánh dấu, một lời cam kết, một con đường nhỏ mở ra giữa rừng mê. Bạn không cần phải nghĩ quá lớn lao, không cần phát đại nguyện độ sinh, cứu khổ. Chỉ cần thầm lặng hỏi trái tim mình lúc này, điều gì tôi thật sự mong mỏi. Có thể đó là một lời nguyện bình an cho cha mẹ, những người đang trải qua những ngày tháng tuổi già lặng lẽ. Có thể đó là mong con mình đi qua những biến động mà không đánh mất bản thân. Có thể đó là lời khấn cho chính mình bớt đi một phần sợ hãi, thêm một chút từ bi. Đó chính là một lời nguyện nhỏ thôi, nhưng nếu được khởi lên từ sự tỉnh thức thì nó có thể làm chấn động cả một dòng nghiệp. Bạn có thể ngồi yên, tay vẫn đặt nơi ngực, hơi thở vẫn đều, rồi chỉ cần thì thầm trong lòng điều bạn đang cầu cho. Không cần nói to, không cần ai chứng kiến, chỉ cần có mặt với lời nguyện ấy, như thể bạn đang thắp một ngọn đèn nhỏ trong bóng tối, nhẹ nhưng sáng, lặng lẽ nhưng đủ để soi rọi một hướng đi. Cũng có thể bạn không khởi nguyện gì cụ thể, mà chỉ đơn giản là bày tỏ lòng biết ơn. Biết ơn vì đêm nay mình vẫn còn được tỉnh. Biết ơn vì giữa biết bao nhiêu tiếng ồn, mình vẫn nghe được tiếng thở của chính mình. Biết ơn vì một câu Phật hiệu vẫn còn vang lên trong tâm. Biết ơn vì mình vẫn còn có thể ngồi lại với chính mình, không để trốn chạy mà để thấy. Trong đạo Phật, điều ấy gọi là phát tâm, không cần hình thức, không cần nghi lễ, chỉ cần một niệm chân thành là đủ để rung động cõi Phật. Có người từng hỏi, một niệm thì có thể làm được gì chứ? Nhưng Đức Phật từng dạy, nếu một niệm được khởi lên từ tâm chân thật thì cả đất trời sẽ chuyển động theo. Vì tâm là gốc, từ tâm sinh nghiệp, từ tâm sinh phước. Và vận mệnh cũng chính là hoa trái nở ra từ hạt giống người chọn gieo. Một hạt giống phát tâm, nếu gieo vào thời điểm vàng như khoảng giữa đêm yên tĩnh này, sẽ không chỉ trổ quả cho giấc ngủ hôm nay, mà còn cho đời sống ngày mai và cả những kiếp sau nếu còn. Khi thế gian còn đang say ngủ, khi dòng người còn mải mê trong mộng tưởng, thì chính lúc ấy, lời khởi nguyện của bạn sẽ không bị nhiễu loạn bởi dục vọng hay tạp niệm. Nó rơi như một giọt mưa đầu nguồn xuống mặt nước tĩnh lặng, không làm khuấy động, nhưng đi rất sâu, rất xa. Và ánh sáng khởi lên từ đó, không cần ai nhìn thấy, không cần lời xác nhận, vẫn đủ để soi một đoạn đường tối tăm. Nếu bạn cảm thấy khó để nói thành lời, hãy viết ra một dòng ngắn, một lời đơn giản, hoặc chỉ cần giữ trong tâm một điều bạn biết chắc là thiện lành. Có thể chỉ là một lời thì thầm với chính mình, từ nay con xin sống dịu dàng hơn, hoặc con mong mình sẽ bớt sân, bớt giận, bớt nói lời khiến người đau. Những lời nguyện ấy không cần ai nghe, vì người cần nghe nhất chính là tâm bạn. Và khi một lời nguyện được thốt ra, cũng đồng nghĩa với việc một dòng năng lượng bắt đầu chảy về hướng mới, không còn trôi theo những lối mòn cũ kỹ, không còn bị dẫn dắt bởi những phản ứng vô thức, mà bắt đầu một chu kỳ mới, một chu kỳ của ánh sáng. Nhưng nếu bạn chỉ dừng lại ở phát tâm thì mới chỉ gieo hạt, mà hạt muốn nảy mầm còn cần đất sạch, mà đất sạch nghĩa là đất không còn rác. Rác ở đây không phải là vật chất, mà là những nỗi giận, những vết thương, những oán trách, những điều bạn vẫn đang mang theo mỗi đêm mà không nhận ra. Vậy nên sau khi đã thở, đã niệm, đã nhìn, đã khởi nguyện, điều cần làm kế tiếp chính là buông. Không buông để quên, không buông để trốn, mà buông để giải thoát. Khi bạn đã khởi được một tâm lành, một nguyện ước dịu dàng giữa đêm tĩnh, thì điều tiếp theo không phải là giữ chặt lấy nó, mà là học cách buông. Không phải buông bỏ lời nguyện, mà buông những thứ đang cản trở nó lớn lên.
Như một người nông dân sau khi gieo hạt, việc tiếp theo không phải là cố nhìn hạt nảy mầm mỗi ngày, mà là dọn cỏ, tưới nước và để ánh nắng tự làm phần việc còn lại. Trong đạo Phật, buông bỏ không có nghĩa là vứt đi, là phủ nhận, là bỏ mặc. Buông là một nghệ thuật, là sự dũng cảm để rời tay khỏi những thứ vốn dĩ không thuộc về mình, là sự hiểu biết sâu sắc rằng nắm giữ không đúng cách chỉ khiến tâm thêm đau, là bước lui về phía sau một chút để cho hạt giống có không gian mà nảy mầm. Có những thứ bạn không cần mang theo nữa, những ký ức cũ, những hối tiếc chưa nguôi, những giận hờn chưa dứt, tất cả chúng đã làm tròn vai trong đời bạn. Chúng đến để dạy bạn bài học nào đó, và nếu bài học đã hiểu rồi thì cũng đến lúc nên cảm ơn và thả chúng đi như những cánh bồ công anh trong gió. Buông không phải vì mệt mỏi, mà vì bạn đã học xong. Bạn có thể thầm nói trong lòng, tôi không còn trách họ nữa, hay tôi tha thứ cho chính mình, hoặc đơn giản, tôi để yên mọi chuyện cũ trong đêm nay. Những câu nói ấy tuy nhỏ, nhưng chính là hành động chặt dây. Dây đã buộc tâm bạn suốt bao năm. Dây đã khiến bạn không thể ngủ yên mỗi đêm. Dây đã khiến bạn tự đánh mất sự trong sáng thuần khiết bên trong. Và điều kỳ diệu là khi bạn buông, không những bạn được nhẹ, mà những người bạn từng giận, từng oán, họ cũng được giải thoát. Có thể họ chẳng bao giờ biết bạn đã tha thứ, nhưng dòng năng lượng ấy sẽ chảy ngầm như mạch nước ngầm chảy qua lòng đất mát lành, âm thầm và đủ sức tưới mát cả một vùng cằn cỗi trong tâm. Bạn cũng không cần phải buông một lúc tất cả. Chỉ cần một điều thôi, một người, một kỷ niệm, một điều bạn biết rằng giữ lại chỉ khiến bạn đau, nhưng chưa từng dám thả ra. Hãy thử thở thật sâu và nói trong lòng, tôi thả điều này đi. Nếu nước mắt rơi, hãy để nó rơi. Mỗi giọt là một phần tâm cũ đang rời khỏi bạn. Mỗi tiếng thở dài là một lớp nặng trĩu đang rơi xuống. Trong những đêm tỉnh giấc lúc 2 đến 3 giờ sáng, khi tất cả đã ngủ say, khi thế giới ngoài kia ngừng gọi tên bạn, chính là thời điểm bạn được làm lại từ đầu. Không ai nhìn, không ai đánh giá, chỉ có bạn với chính mình. Và chỉ có bạn mới biết điều gì mình đang níu kéo. Chỉ có bạn mới đủ quyền năng để buông. Bạn có thể tưởng tượng tâm mình là một chiếc ly đầy. Nếu bạn cứ giữ mãi những điều cũ, làm sao có chỗ cho điều mới bước vào. Sự bình an không thể ở trong một tâm đầy oán hận. Sự tươi sáng không thể nảy nở từ một lòng chất chứa bao nghi hoặc. Phước lành, tình thương và trí tuệ đều cần một nơi sạch để ngự. Và chính việc buông bỏ sẽ là cách bạn dọn chỗ, chuẩn bị ngôi nhà tâm để đón ánh sáng trở về. Có người từng kể với tôi rằng họ chỉ buông được sau khi thử giữ quá lâu. Sau những đêm tự trách, sau những tháng năm cố gắng thay đổi người khác, sau khi hiểu rằng khổ đau không đến từ người kia mà đến từ sự dính mắc của mình vào kỳ vọng. Và một đêm nọ, giữa lúc thức giấc không rõ vì lý do gì, họ chỉ thở nhẹ và nói, thôi thì cho đi vậy. Và cũng từ đêm đó, họ bắt đầu ngủ sâu hơn, mỉm cười nhẹ hơn, và thấy cuộc đời vẫn đẹp dù chẳng như mình muốn. Buông không làm bạn yếu đi, mà chính là biểu hiện của sức mạnh nội tâm, là dấu hiệu cho thấy bạn không còn cần sự kiểm soát để tồn tại. Bạn chấp nhận cuộc sống như nó đang là, không còn chiến đấu với quá khứ, không còn đòi hỏi tương lai. Và kỳ lạ thay, chính khi bạn buông, mọi thứ tốt đẹp bắt đầu chảy về, không vì bạn ép buộc mà vì bạn đã sẵn sàng. Khi bạn đã đi qua từng bước, hít thở để trở về với chính mình, niệm Phật để kết nối ánh sáng vô lượng, nhìn vào tâm mà không phán xét, khởi lên một nguyện ước chân thành và đủ can đảm buông đi những điều cũ kỹ, thì cũng là lúc bạn không còn cần phải làm gì nữa. Mọi nỗ lực có mặt chỉ để dẫn bạn đến trạng thái này chỉ cần hiện diện. An trú không phải là trạng thái thiêng liêng cao xa nào. Đó đơn giản là sự có mặt trọn vẹn trong khoảnh khắc hiện tại. Là khi bạn không còn tìm kiếm điều gì, không còn chạy trốn điều gì, không còn cố gắng để trở thành ai khác, mà chỉ đơn giản là chính mình. Một mình trong đêm, không gồng, không phòng thủ, không sợ hãi, và lạ thay cũng chẳng còn mong cầu. Đây chính là sự nghỉ ngơi sâu nhất, không phải nghĩ của thân xác mà là nghĩ của tâm. Là khi bạn ngồi yên, không để giải quyết gì,
không để sửa chữa bản thân, mà chỉ vì bạn xứng đáng được thảnh thơi. Sau bao năm tháng đi về, sau bao mệt nhoài, thì giờ đây bạn đã có thể chỉ ngồi lại và thở trong sự tĩnh lặng của lòng mình. Bạn có thể cảm thấy điều này như một sự rỗng rang. Không còn điều gì khẩn cấp, không còn điều gì phải xâm. Và chính trong sự rỗng rang đó, tâm bạn mới thật sự mở ra với cuộc sống. Không còn chống lại dòng chảy, mà nằm yên trong lòng nó như một giọt nước tan vào đại dương, không còn phân biệt. Nếu bạn còn thức giữa đêm, hãy thử ngồi yên như thế. Đừng tìm gì nữa, đừng nghĩ gì nữa, cũng đừng lo phải an trú cho đúng cách. Vì an trú, rốt ráo, là buông cả khái niệm về an trú, là không còn cố gắng trở nên, là cho phép mọi thứ đến và đi trong sự nhẹ nhàng, bình thản, như gió thổi qua lá, như sương phủ trên mái ngói cũ, như trăng soi mặt nước, không ép buộc, không can thiệp. Lúc này, bạn cũng sẽ nhận ra mọi đau khổ từng gặm nhấm lòng bạn hóa ra không đến từ hoàn cảnh, mà đến từ việc bạn luôn kháng cự với thực tại. Khi bạn thôi chống trả, khi bạn thôi đòi hỏi cuộc đời phải khác đi, thì bỗng nhiên cái khổ đó không còn lý do tồn tại. Không ai lấy nó đi cả, bạn chỉ đơn giản không còn nuôi dưỡng nó nữa. Từng hơi thở lúc này trở nên quý giá, vì bạn không thở để đạt được điều gì, mà thở vì đó là cách bạn sống, là dấu hiệu bạn còn tỉnh thức. Một cái chớp mắt, một tiếng côn trùng ngoài cửa sổ, một nhịp tim khe khẽ vang nơi lòng ngực, tất cả trở nên đủ đầy, không cần thêm gì, cũng chẳng thiếu gì. Bạn có thể cảm thấy một làn hơi ấm từ sâu trong ngực, hoặc có thể không cảm thấy gì cả. Nhưng sự bình yên lúc này không phải thứ được đo bằng cảm giác, mà bằng sự có mặt. Bạn đang ở đây, không còn chạy theo quá khứ, không còn hình dung tương lai. Bạn đơn thuần chỉ ở đây như mảnh đất yên nằm dưới trời, như hạt sương động trên cánh lá. Và trong khoảnh khắc ấy, bạn là tự do. Không cần giác ngộ, không cần thành Phật, vì bạn đã là một phần của sự tỉnh thức từ khoảnh khắc bạn chọn dừng lại và có mặt với chính mình. Và rồi, khi cơn buồn ngủ nhẹ nhàng quay về, bạn hãy mỉm cười. Không cần nắm giữ trạng thái vừa rồi, cũng không cần tiếc nuối. Hãy để tâm chìm vào giấc ngủ như một làn gió lặng, không chống cự, không níu kéo, chỉ an nhiên trôi theo nhịp thở cuối ngày. Dù bạn có nhớ điều gì vừa trải qua hay không, dù sáng mai bạn có nhớ từng lời mình khởi nguyện, từng cảm xúc mình buông bỏ, hay từng giọt nước mắt rơi, thì tâm bạn đã được tưới tẩm, đã được gột rửa, đã được làm mới, nhẹ nhàng nhưng sâu sắc. Nếu đêm mai bạn lại tỉnh giấc giữa canh khuya, đừng vội bật đèn, đừng vội cầm điện thoại, cũng đừng vội xem đó là mất ngủ, mà hãy coi đó là một lời mời mầu nhiệm. Một lời mời để quay về, để bước vào không gian linh thiêng nhất chính bạn, không phòng bị, không vai diễn, không nhãn mát. Chỉ bạn và hơi thở, chỉ bạn và ánh sáng trong lòng, chỉ bạn và một vị Phật chưa từng rời xa. Dù cuộc sống ngày mai có ra sao, dù công việc, mối quan hệ hay hoàn cảnh ngoài kia có thay đổi thế nào, thì chỉ cần đêm nay bạn trở về là bạn đã gieo được một hạt giống của ánh sáng. Hạt giống ấy, nếu được nuôi dưỡng bằng sự tỉnh thức thường xuyên, sẽ nở hoa bình an, không chỉ trong đời này mà còn trong vô lượng kiếp sau. Nếu bạn thấy lòng mình nhẹ hơn sau khi đọc hết những dòng này, nếu trong tim có một tia sáng vừa được thắp lên, dù nhỏ thôi, thì xin bạn hãy để nó lan tỏa. Hãy gửi tặng ánh sáng ấy cho một người đang vật vã giữa đêm tối. Hãy là người truyền đuốc lặng lẽ nhưng bền bỉ. Và nếu bạn muốn cùng nhau đi tiếp trên hành trình tỉnh thức này, hãy nhấn đăng ký kênh, bật chuông thông báo để đón nhận thêm những lời chia sẻ dịu dàng từ Phật Pháp mỗi ngày. Đêm khuya rồi, mời bạn đặt tay lên ngực, mỉm cười nhẹ và khẽ thầm Nam Mô A Di Đà Phật, rồi khép mắt lại. Giấc ngủ đêm nay xin gửi bạn về trong vòng tay của tỉnh thức. Và ngày mai, bạn sẽ bước ra đời với một tâm hồn mới, vững vàng và sáng rỡ hơn.